1.2 triệu một cặp. Tép chống cháy có 2 chế độ, tép và siêu tép, đời mới và hiện đại nhất hiện nay. Tép rời chống cháy dùng cho âm ly cục đẩy, bảo hành 1 năm, test ok mới thanh toán anh em ạ. Còn cặp này là 1.250.000 này, cặp này là 600k này, cặp này là 1.600.000 này, cặp bên này là 1.290.000. Bên mình chuyên sản xuất loa tép chống cháy dùng cho âm ly cục đẩy. Vào Zalo anh em ơi, 0973 533 269. Bên mình ship loa khắp cả nước, test ok mới thanh toán. Loa tép chống cháy, chống lì cho âm thanh, tăng độ nét cho tất cả các loại dàn, âm ly cục đẩy đều được, loa cây, loa full, loa đứng, loa nằm đều ok. Tép rời chống cháy nhá, hát tẹt bô không sợ cháy, loa bảo hành 1 năm. Vào Zalo anh em ơi. Ok.